ăn luôn. Còn cái linh bự nữa. Cái linh bự chìm rồi. Rồi chạy kia đó, có sủi quần nó linh quá ngon rồi. Quá ngon ở nhà. Chào nhà nha, bữa nay anh em đi tết cá nha ơi. Mà cả nhà theo chân anh em mình đi tết cá nha nhà. Bỏ nó đi. Mình lượm. Ba chỉ bầu ngay cả nhà. Thằng bệnh với thằng què. Chứ bự chưa chín hả? Ừ. Gặp què. Đi vô ngồi luôn ơi. Trái nó ủ quá ha, trái bầu quá. Nó rụng mà. Anh em mình đi xuống xuồng cả nhà ơi. Dính rồi, dính rồi. Có cá bự nữa kìa, cá gì đó. Ừ, cá trời quá to rồi. Ơi cái lưng bành chảng luôn. Còn cái linh bự nữa. Cái linh bự chìm rồi. Rồi chạy kia đó, có sủi quần nó linh quá ngon rồi. Quá ngon ở nhà.
kìa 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 u cái u cái sảnh cá này nó phình bụng từ từ, nó không có chìm đâu. Ôi, cá nó nhỏ quá, bỏ đi cho nó lớn. Nổi hả? Thấy đâu chèm luôn. Mưa nào, mưa lùi từ từ nó lại à. Con cá đó thì cô phi nó ấy. Thôi mưa lâm găm rồi. Chắc sáng này mưa cho mát, mưa phùn. Dè lên chút qua cho nó qua cái cây. Đó thì cây da nè. Đó nè, dựng cái trắng nè. Thấy cá lên luôn. Đem cá bỏ bọc luôn. Đâu có, đưa, đưa đây, mướp bầu nè. Đâu, cô để dập hết trơn ông nội luôn, ông nội. Đưa bọc ở đây. Nè, đem bọc xuống đi. Nè. Lâu rồi, sao luôn để gì vậy? Đây, cá quá trời cả nhà ơi. Được cái số cá nè cả nhà. Cá ngon, cá ép luôn. Ép cá dảnh, cá chài. Và như cá thiểu nữa cả nhà, như cá linh nữa nha cả nhà. Nhiều quá. Thôi bây giờ mình cũng tới đây cả nhà. Bye bye cả nhà nha.